Hôm nay thì mình sẽ ăn cơm với lạp xưởng tôm ở nhà khởi Bích Hưng nha mọi người. Lạp xưởng này ăn rất là ngon, cơm rất là ngon luôn nha. Cắt ra mọi người. Xưởng tương cho mọi người. Mọi người ăn với mình nha. Lạp xưởng tôm ngon. Cơm rất đã. Mình đi vô hàng gốc trái màn hình nè, nắp gì mua về ăn thử mọi người, ngon.